Chùm riêng xua xe bông bông tỏ khní ngày ní ở trường mà nhằm mi cô tiết hào anh chẳng sao bông bông tỏ nà tầng óc khní cái ngang này cái bọc một cái là cool ngay thấy chưa hả các bạn bông bông ở khní áo con này ban tu sửa na vít ở bao nhiêu nhưng tăng bị đau rồi họ đã cho chưa chỉ mới được nhưng mà vít ở thay áo con